chào quý vị khán giả, tôi là Thu Thủy, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC hôm nay. Bản tin ngày 5 tháng 7 gồm những thông tin nổi bật sau đây. Người ta thường nói người tính không bằng trời tính. Mới đây, một báo cáo quan trọng cho thấy những thử thách từ mẹ thiên nhiên đang cản trở sức mạnh tàu ngầm của Trung Quốc tiến đến Đài Loan. Cuối tuần qua, Ngoại trưởng Trung Quốc nói chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ là đồ bỏ đi. Cuộc tập trận chung Mỹ-Nhật vẫn đang được tiến hành. Mỹ lần đầu triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa PAC-3 tới Tây Nam Nhật Bản. Cuộc đua khí tài khủng vừa ghi nhận những tân binh mới. Sau khi bị Mỹ trừng phạt, Thổ Nhĩ Kỳ quyết tâm tự sản xuất hệ thống vũ khí cho khinh hạm. Có gì đặc biệt trong tên lửa sát thủ biển thế hệ 5 tích hợp AI của Israel? Những thông tin đáng chú ý khác, ông Trump chỉ trích ông Biden tấn công toàn diện mọi thứ quan trọng với người Mỹ. Nga lại bị cho liên quan đến vụ tấn công mã độc mới nhất ở Mỹ. Tổng thống Biden ra lệnh điều tra. Sân bay quốc tế ở New York gặp sự cố rò rỉ nước khiến hàng trăm chuyến bay bị hoãn. Phi hành gia Trung Quốc lần đầu tiên đi bộ ngoài không gian. Thảm họa bom nhiệt đốt cháy Mỹ, Canada là hồi chuông cảnh tỉnh về biến đổi khí hậu. Quận Los Angeles, Mỹ khuyến nghị người dân dẫu đã tiêm vaccine vẫn đeo khẩu trang. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 5 tháng 7 ngay sau đây. Trong một thông tin quan trọng có thể gây ảnh hưởng đến các chiến lược sáp nhập Đài Loan của Trung Quốc trong tương lai, vừa được tờ South China Morning Post đăng tải. Theo đó, nếu cần thiết phải nổ ra những động thái quân sự để gây sức ép với hòn đảo, Trung Quốc có khả năng bị cản trở và phải điều chỉnh lại các kế hoạch tác chiến tàu ngầm của mình vì những thử thách do mẹ thiên nhiên đề ra. Lý do xuất phát từ một yếu tố gọi là hải lưu Kuroshio, một dòng hải lưu ở Tây Thái Bình Dương ngoài khơi bờ biển phía đông Đài Loan, chảy theo hướng đông bắc ngang qua Nhật Bản. Hải lưu Kuroshio còn được gọi là dòng chảy đen bởi ý nghĩa của từ Kuroshio, và còn bởi vì nước biển ở khu vực có hải lưu này chảy qua có màu lam rất sẫm. Điều đáng nói, một báo cáo gần đây được đăng trên South China Sea Wave, một tài khoản mạng xã hội ẩn danh chuyên phân tích quân sự đã cảnh báo quân đội Trung Quốc về những thay đổi dòng chảy và nhiệt độ của hải lưu Kuroshio sẽ bị ảnh hưởng do hoạt động ngày càng tăng của núi lửa dưới đáy đại dương gần Okinawa. Từ đây sẽ khiến cản trở những nỗ lực triển khai tàu ngầm tác chiến tại đây. Trong khi đó, phía đông của hòn đảo vốn dĩ đã khó bị tấn công hơn từ đất liền, nhưng đây là nơi đặt căn cứ quân sự lớn của Đài Loan nên được Trung Quốc xác định là chiến trường trọng điểm. Báo cáo cho biết tàu ngầm Trung Quốc vẫn có thể tiến hành các hoạt động tấn công, nhưng nếu chúng bị tấn công và cố gắng trốn thoát trở lại đất liền Trung Quốc sẽ khó trốn thoát hơn vì chúng sẽ chạy ngược lại dòng chảy. Ngoài ra, các dòng xoáy và dòng chảy ngược sẽ ảnh hưởng đến quá trình bắn của ngư lôi dưới nước và có thể khiến tàu ngầm POA bắn hụt mục tiêu bất chấp những điều chỉnh chính xác. Mặc dù có những trở ngại về yếu tố tự nhiên, nhưng theo Colin Kho, một thành viên nghiên cứu tại trường nghiên cứu quốc tế Rajan Ratnam thuộc Đại học Công nghệ Nanyang ở Singapore cho biết, Học viện Tàu ngầm Hải quân POA đã dành hơn một thập kỷ để nghiên cứu tác động của dòng chảy Kuroshio đối với hoạt động của tàu ngầm. Ngoài ra, sức mạnh Hải quân POA Trung Quốc đã phát triển nhanh chóng trong những thập kỷ gần đây, đặt ra nhiều thách thức mới cho Đài Loan và sự hỗ trợ công nghệ từ Mỹ. Ông Kho cho rằng lực lượng tàu ngầm nhỏ bé của Hải quân Đài Loan đang già đi. Do vậy, Hải quân POA Trung Quốc chắc chắn có lợi thế về số lượng đáng kể trong các tàu ngầm hiện đại mà họ có thể triển khai cho một cuộc bùng nổ động thái quân sự trong tương lai nhằm sáp nhập hòn đảo. Trong lúc đó, Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị cuối tuần qua đã thể hiện sự tự tin ngày càng tăng vào vai trò toàn cầu của Trung Quốc trong các vấn đề quốc tế. Song song đó, ông Vương đã thẳng thắn chỉ trích Mỹ và một số đồng minh vì tâm lý chiến tranh lạnh lỗi thời, đồng thời cho rằng chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ là thứ đồ bỏ đi. Chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nhằm xây dựng một vòng vây riêng biệt các quốc gia chống lại Trung Quốc trong các cuộc xung đột địa chính trị. Điều này đang đi ngược lại lịch sử, lặp lại tâm lý chiến tranh lạnh và nên bị vứt vào thùng rác. Những phát biểu mới nhất này được Ngoại trưởng Trung Quốc đưa ra trong lễ khai mạc Diễn đàn Hòa bình Thế giới lần thứ 9 do Đại học Thanh Hoa và Học viện Đối ngoại Nhân dân Trung Quốc tổ chức hôm thứ Bảy 3 tháng 7 theo giờ địa phương. Với chủ đề hội nghị năm nay là hợp tác an ninh quốc tế trong kỷ nguyên hậu đại dịch, giữ vững và thực thi chủ nghĩa đa phương, ông Vương đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì chủ nghĩa đa phương. Trở lại với chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đây là một phần trong kế hoạch của cựu Tổng thống Donald Trump nhằm xây dựng một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở, trong khi phía Bắc Kinh lại luôn khẳng định chiến lược này chỉ đơn giản là nhằm chống lại Trung Quốc. Ngoại trưởng Trung Quốc lần lượt nêu ra những chi tiết trong lời chỉ trích của mình dành cho Mỹ, từ vấn đề Đài Loan cho đến Hồng Kông, để nhấn mạnh lập trường một Trung Quốc. Đối với vấn đề bán đảo Triều Tiên, ông Vương thúc giục Washington suy nghĩ về sức ép liên tục mà họ đã gây ra đối với Triều Tiên trong vài thập kỷ qua và giải quyết vấn đề một cách chân thành.
Về vấn đề hạt nhân Iran, ông Vương nói rằng việc Mỹ đơn phương rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran và gây sức ép tối đa lên Iran là nguyên nhân sâu xa của cuộc khủng hoảng hạt nhân Iran hiện nay. Ông Vương kết luận vấn đề là trong khi Trung Quốc đã góp phần chống lại chủ nghĩa đơn phương và thúc đẩy hòa bình và ổn định, thì Mỹ lại đóng một vai trò khá khác biệt trên toàn thế giới, bao gồm cả cách Mỹ đưa ra hành động với các nước trong cuộc chiến Covid-19. Ở một diễn biến khác, Mỹ và Nhật Bản vẫn đang trong thời gian của cuộc tập trận chung mang tên Lá chắn phương Đông 21, diễn ra tại các căn cứ và thao trường Nhật Bản từ ngày 24 tháng 6. Cuối tuần qua, lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản JGSDF đã công khai những hình ảnh về cuộc tập trận cho báo chí tại buổi tập ở trại Amami trên đảo Amami Oshima ở Kagoshima, phía tây nam Nhật Bản. Theo đó, lần đầu tiên đơn vị lục quân Hoa Kỳ đã mang hệ thống phòng thủ tên lửa đất đối đất Patriot Advanced Capability 3, gọi tắt là PAC-3, triển khai tới hòn đảo Kagoshima để tiến hành huấn luyện mô phỏng tác chiến. Được biết, tên lửa Patriot PAC-3 của Mỹ có khả năng vô hiệu hóa các mối đe dọa như tên lửa mang đầu đạn hạt nhân, tên lửa hành trình. Các chuyên gia quân sự cho rằng tên lửa PAC-3 là bước nhảy vọt về hiệu quả phòng thủ so với bất kỳ hệ thống tên lửa phòng không nào, bởi lẽ nó có thể bảo vệ máy bay tiêm kích trong những thời điểm quyết định. Ngoài ra, hệ thống tên lửa Patriot PAC-3 là một hệ thống phòng không cơ động cao, an ninh và phối hợp khi có thể tích hợp 4 bộ phận chính bao gồm truyền tin, chỉ huy điều khiển, giám sát radar và dẫn tên lửa. Hai nước Mỹ-Nhật đã tiếp tục nhấn mạnh sự hợp tác mạnh mẽ của họ vào tuần trước trong bối cảnh các tàu Trung Quốc hoạt động gần quần đảo tranh chấp giữa Nhật và Trung Quốc, có tên gọi là Senkaku ở Nhật Bản và Điếu Ngư ở Trung Quốc. Tham mưu trưởng JGSDF, tướng Yoshihide Yoshida, người đã thị sát cuộc tập trận cùng với chỉ huy quân đội Mỹ tại Nhật Bản cho biết, cuộc tập trận năm nay là một cơ hội tốt để thể hiện mối quan hệ đồng minh Nhật-Mỹ mạnh mẽ hơn cả trong nước và quốc tế. Nguồn tin từ tờ Japan Times cho biết cuộc tập trận Lá chắn phương Đông 21 dự kiến sẽ kết thúc vào ngày 9 tháng 7, sớm hơn 2 ngày so với kế hoạch ban đầu. Tổng cộng có khoảng 3.000 binh sĩ từ JGSDF và lục quân Hoa Kỳ đang tham gia, khiến đây trở thành một trong những cuộc tập trận chung lớn nhất giữa hai nước. Trở lại với Thổ Nhĩ Kỳ, sau khi nước này mua hệ thống phòng không S-400 của Nga, Mỹ đã đưa ra lệnh trừng phạt, ngăn cản thương vụ bán hệ thống phóng thẳng đứng VLS Mk-41 do công ty Lockheed Martin của Mỹ sản xuất cho Ankara. Lệnh trừng phạt này nằm trong đạo luật trừng phạt đối thủ của Mỹ. Do vậy, công ty quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ Roketsan đã được chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ đặt hàng để tự phát triển một hệ thống phóng thẳng đứng VLS cho khinh hạm đầu tiên của nước này, gọi là MDAS. Một MDAS tự sản xuất đầu tiên sẽ được trang bị cho TCG Istanbul, con tàu dẫn đầu trong các khinh hạm lớp 1 của Thổ Nhĩ Kỳ. Một nguồn tin từ nhà thầu trong dự án nói với Defense News rằng MDAS của Thổ Nhĩ Kỳ cũng sẽ tương tự như Mk-41 của Mỹ. Tuy nhiên, nó có một số khác biệt về cấu trúc, chẳng hạn như chiều cao. MDAS sẽ dài 8 m, dài hơn Mk-41 30 cm. Ngoài ra, hệ thống sẽ có khả năng phóng tên lửa bản địa, bao gồm họ tên lửa đất đối không Hisar và tên lửa chống hạm Atmaka. Nguồn tin còn nói rằng Thổ Nhĩ Kỳ tự tin đã có đủ kinh nghiệm về bí quyết để phát triển và thử nghiệm hệ thống phóng tên lửa bản địa của riêng mình. Tuy nhiên, nguồn tin từ chối đưa ra thông tin về chi phí của dự án. MDAS ban đầu được lên kế hoạch trang bị cho tàu khu trục tác chiến trên không lớp TF-2000 trong tương lai, dự kiến đưa vào biên chế Hải quân Thổ Nhĩ Kỳ vào năm 2027. Tuy nhiên, kế hoạch đã thay đổi do các lệnh trừng phạt của Mỹ và buộc phải đẩy nhanh dự án, để khinh hạm lớp 1 đầu tiên có trang bị MDAS dự kiến sẽ được đưa vào hoạt động năm 2023. Các biến thể MDAS trong tương lai dự kiến sẽ có khả năng phóng thêm 2 loại vũ khí của Thổ Nhĩ Kỳ hiện đang được thử nghiệm là tên lửa phòng không tầm xa Cyber hoặc Hisar-U và tên lửa hành trình Yeksin dành cho các nhiệm vụ tấn công chiến thuật trên bộ. Cuộc chạy đua khí tài và những công bố khủng trong cuối tuần trước về lĩnh vực quân sự còn có sự góp mặt của một đồng minh khác của Mỹ là Israel. Công ty công nghiệp quân sự Rafael của Israel vừa qua đã cho thấy loại tên lửa hành trình sát thủ biển Seabreaker, một loại tên lửa dẫn đường mới phóng từ đất liền và cả từ trên biển, được trang bị công nghệ tối tân kết hợp trí tuệ nhân tạo AI và thuật toán ra quyết định để tạo ra một hệ thống vũ khí thế hệ thứ 5 của Israel. Nhờ những trang bị hiện đại này, sát thủ biển thế hệ 5 của Israel có thể tấn công chính xác mục tiêu cách xa đến 300 km. Nó còn có thiết bị tìm kiếm IIR, hồng ngoại hình ảnh, tiên tiến, lý tưởng để nhắm vào các mục tiêu cả trên biển lẫn trên đất liền, cả đứng yên hoặc di chuyển.
Theo Defense News, Seabreaker được thiết kế cho các tàu hải quân, chẳng hạn như tàu khu trục nhỏ và các bệ phóng trên đất liền. Hệ thống mới bao gồm một đầu đạn xuyên giáp nổ và phân mạnh với sức công phá 113 kg, tạo ra một đòn tấn công đủ hiệu quả để vô hiệu hóa một con tàu cỡ nhỏ. Bên cạnh đó, khả năng liên kết dữ liệu của tên lửa hỗ trợ việc ra quyết định theo thời gian thực và cập nhật chiến thuật. Nó cũng có tính năng hủy bỏ chuyến bay giữa chừng và đánh giá thiệt hại chiến đấu BDA. Không những vậy, Seabreaker còn có thể học sâu các tình trạng thực chiến nhờ vào khả năng AI của nó. Thậm chí hãng Rafael cho biết tên lửa sát thủ biển mới cũng có thể chuyển hướng đến một mục tiêu khác ở giai đoạn di chuyển. Vào thứ Bảy cuối tuần qua 3 tháng 7 theo giờ địa phương, cựu Tổng thống Trump lại có một màn khuấy đảo sân khấu bằng những phát biểu đầy lập trường mạnh mẽ của mình ở thành phố Sarasota, bang Florida, tiếp nối chuỗi chiến dịch vận động những người ủng hộ bỏ phiếu cho đảng Cộng hòa trong cuộc bầu cử giữa kỳ năm 2022. Buổi vận động đầu tiên được tổ chức tại bang Ohio hôm 26 tháng 6. Điều đáng nói là trong bài phát biểu mới nhất, ông Trump đã không tiếc lời chỉ trích người kế nhiệm của mình, Tổng thống Joe Biden. Theo nguồn tin từ giới truyền thông theo dõi bài phát biểu, ông Trump đã tố ông Biden tấn công toàn diện đối với mọi thứ mà người Mỹ yêu mến và coi trọng chỉ trong vòng có 5 tháng. Cựu Tổng thống tuyên bố rằng đường phố Hoa Kỳ đang bị bọn tội phạm chiếm đoạt và biên giới phía Nam thì đang bị xóa bỏ trước mắt người Mỹ. Vấn đề này cũng đã được cựu Tổng thống nêu ra trong bài phát biểu trước đó ở Ohio về làn sóng tội phạm ở các thành phố lớn của Mỹ, cũng như cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới phía Nam Hoa Kỳ. Ngay cả chính sách ngoại giao của chính quyền ông Biden với các nước như Nga, Iran và Trung Quốc cũng bị ông Trump đánh giá là đang cúi đầu một cách yếu ớt. Kết thúc màn chỉ trích của mình, ông Trump vẫn không quên nhắc lại sự bất mãn với hệ thống bầu cử của Hoa Kỳ mà ông cho là không công bằng, thiếu tự do và gian lận. Trong khi một số chuyên gia nhận định các cuộc vận động quyết liệt của ông Trump là một tín hiệu cho thấy ông có thể tranh cử trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2024, những người khác lại nói rằng mọi thứ vẫn chưa rõ ràng. Về phía cựu tổng thống, trước đây ông cho biết ông có kế hoạch tranh cử trở lại, nhưng bây giờ ông nói quyết định phụ thuộc vào tình hình ở Hoa Kỳ và đảng Cộng hòa. Trong lúc đó, chính quyền ông Biden đang đau đầu để giải quyết những sự vụ tấn công bằng mã độc ransomware mới nhất xảy ra vào hôm 2 tháng 7 vừa qua vào hàng trăm doanh nghiệp Mỹ. Được biết, các tổ chức có liên kết với Nga bị nghi liên quan đến các vụ tấn công này. Tổng thống Joe Biden hôm thứ Bảy 3 tháng 7 theo giờ địa phương cho biết, ông đã chỉ đạo các cơ quan tình báo Hoa Kỳ điều tra kẻ đứng sau vụ tấn công ransomware tinh vi. Công ty bảo mật Hundred Lab hôm thứ Sáu 1 tháng 7 nhận định rằng họ tin băng đảng Ransomware Review có liên hệ với Nga là nguyên nhân gây ra đợt tấn công ransomware mới nhất. Tháng trước, FBI cũng đã đổ lỗi cho chính nhóm này làm tê liệt nhà sản xuất thịt lớn nhất thế giới JBS chi nhánh tại Mỹ. Tuyên bố của ông Biden được đưa ra trong lúc ông nhận được câu hỏi từ phóng viên khi đang trong chuyến thăm đến bang Michigan để vận động người dân tiêm chủng. Ông Biden cho biết ông đã chỉ đạo các cơ quan tình báo Mỹ điều tra và Mỹ sẽ đáp trả nếu họ xác định Nga thực sự có tội. Trong cuộc gặp thượng đỉnh tại Geneva vào ngày 16 tháng 6, ông Biden kêu gọi Tổng thống Nga Vladimir Putin truy quét các tin tặc mạng đến từ Nga, đồng thời cảnh báo về hậu quả nếu các cuộc tấn công ransomware như vậy vẫn tiếp tục gia tăng. Theo Reuters, các tin tặc thực hiện vụ tấn công mới nhất đã chiếm đoạt phần mềm quản lý công nghệ được sử dụng rộng rãi từ một nhà cung cấp có trụ sở tại Miami có tên là Kaseya. Tin tặc đã lợi dụng phần mềm quản lý của Kaseya được gọi là VSA để phát tán mã độc vào tệp của khách hàng. Được biết, phần mềm của Kaseya được nhiều công ty từ lớn đến nhỏ trên toàn cầu sử dụng. Công ty bảo mật Hundred ước lượng mã độc đã lây nhiễm cho khoảng 200 khách hàng. Theo John Hammond, nhà nghiên cứu bảo mật cấp cao của Hundred cho biết trong một email, kỹ thuật của hacker nhằm chiếm quyền điều khiển một phần mềm để xâm nhập hàng trăm hoặc hàng nghìn người dùng cùng một lúc ngày càng được nâng cao. Cũng tại Mỹ, hàng trăm chuyến bay đã bị hoãn, hủy hoặc chuyển hướng vào tối thứ Bảy 3 tháng 7 theo giờ địa phương sau sự cố rò rỉ nước tại sân bay quốc tế John Fitzgerald Kennedy ở thành phố New York. Theo báo cáo, sự cố rò rỉ nước được đánh giá không quá lớn, xảy ra trong tháp điều khiển chính của sân bay, nhưng tác động là rất đáng kể khi gần 300 lượt khách hàng dự kiến đến vào tối thứ Bảy đã bị hoãn hoặc chuyển hướng. Sân bay đã đăng thông báo trong một tweet rằng sân bay vẫn mở cửa, tuy nhiên do sự cố này cùng với điều kiện thời tiết khu vực, khách hàng có thể đối mặt với sự chậm trễ. Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA nói với tờ Insider rằng các nhân viên kiểm soát không lưu đã báo cáo rò rỉ nước trên trần của tòa tháp và công tác di dời chuyển đến một tòa tháp thay thế đã được tiến hành, khiến sự chậm trễ xảy ra. Tuy nhiên, sau đó FAA cho biết các bộ điều khiển đã quay trở lại tháp ban đầu vào tối thứ Bảy 3 tháng 7 và tiếp tục hoạt động bình thường.
Một phần vì sự gián đoạn này mà ngày Chủ nhật hôm qua 4 tháng 7 đã trở thành ngày cuối tuần hoạt động đông đúc nhất trở lại kể từ khi bắt đầu đại dịch. Với ước tính khoảng 3,7 triệu người Mỹ sẽ bay vào cuối tuần này, tăng 164% so với năm ngoái. Cơ quan quản lý an ninh giao thông vận tải cũng thông báo rằng họ đã sàng lọc một con số khổng lồ 2,1 triệu người tại các điểm kiểm tra an ninh sân bay chỉ riêng vào ngày 1 tháng 7, vượt qua số lượng của năm 2019. Vào sáng ngày 17 tháng 6, cơ quan vũ trụ có người lái Trung Quốc CMSA cho biết tàu vũ trụ có người lái Thần Châu 12 của nước này đã kết nối thành công với mô đun lõi Thiên Hòa sau khi được phóng vào sáng cùng ngày. Trong sứ mệnh, Thần Châu 12 đã mang theo 3 phi hành gia là Nhiếp Hải Thắng 56 tuổi, Lưu Bá Minh 54 tuổi và Thang Hồng Ba 45 tuổi. Trong thông tin mới nhất, vào sáng Chủ nhật hôm qua 4 tháng 7 theo giờ địa phương, 2 trong số 3 phi hành gia Trung Quốc là Lưu Bá Minh và Thang Hồng Ba đã bay ra khỏi mô đun cốt lõi của trạm vũ trụ thường trực của Trung Quốc để thực hiện hoạt động khám phá ngoài không gian đầu tiên của họ. 2 phi hành gia đã mặc bộ đồ ngoại vi thế hệ mới của quốc gia và thực hiện nhiệm vụ sử dụng một cánh tay robot lớn để tiến hành một số hoạt động bao gồm lắp đặt thiết bị bên ngoài tàu vũ trụ và di chuyển camera toàn cảnh. Trong lúc đó, Thiếu tướng Nhiếp Hải Thắng, chỉ huy sứ mệnh, sẽ ở lại bên trong mô đun và hỗ trợ điều khiển cánh tay robot. Được biết, các phi hành gia này sẽ làm việc trên trạm không gian Thiên Cung trong 3 tháng trước khi họ trở về lại trái đất. Trước đó, mô đun đầu tiên của trạm vũ trụ mô đun Thiên Hòa đã được đưa lên không gian vào ngày 29 tháng 4, mở đường cho một loạt sứ mệnh quan trọng tiến tới hoàn tất việc xây dựng trạm không gian vào cuối năm 2022 của Trung Quốc. Vòm nhiệt là một trong những thảm họa khí hậu đã xảy ra trên thế giới trong những tuần gần đây, gây nắng nóng kỷ lục ở miền Tây Canada và Tây Bắc nước Mỹ, kéo theo mức nhiệt cao chưa từng thấy, khiến nhiều người tử vong vì sốc nhiệt. Ở Oregon, Washington và miền Tây Canada, các nhà chức trách đang điều tra hơn 800 trường hợp tử vong có thể liên quan đến thảm họa nắng nóng kinh hoàng. Sẽ mất nhiều tháng trước khi các chuyên gia biết chính xác có bao nhiêu cái chết trong số đó có thể là do biến đổi khí hậu. Nhưng các nhà nghiên cứu cho biết họ gần như chắc chắn rằng sự ấm lên do phát thải khí nhà kính của con người đóng một vai trò quan trọng. Các nhân viên cứu hỏa đang tích cực chiến đấu với 44 đám cháy lớn đã đốt cháy gần 700.000 mẫu Anh. Trong khi đó, ở Verkhoyan, Siberia, thường là một trong những nơi có cái lạnh nhất hành tinh, nhưng những ngày gần đây nhiệt độ bề mặt đất đã tăng lên 48 độ C. Đứng trước thảm họa này, Catherine Hayhoe, một nhà khoa học khí hậu tại Đại học Công nghệ Texas và là nhà khoa học trưởng của Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên cho biết, biến đổi khí hậu đã khiến cho thời tiết chống lại chúng ta. Những cực đoan này là điều mà chúng tôi biết sẽ đến. Nỗi đau khổ ở đây và bây giờ là do chúng ta đã không chú ý đến các cảnh báo một cách đầy đủ. Con người đốt nhiên liệu hóa thạch đã khiến trái đất nóng lên khoảng 1 độ C kể từ thời kỳ tiền công nghiệp. Đó là một sự thay đổi đáng kể dẫn đến các thảm họa thiên nhiên thường xuyên và nghiêm trọng một cách không cân đối. Các nhà khoa học đã nhận thức được những hiện tượng này trong nhiều thập kỷ và từ lâu đã cảnh báo về khả năng trái đất nóng lên có thể gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan thảm khốc. Cái nóng quá khủng khiếp nên là một dấu hiệu cảnh báo cho tất cả chúng ta. Thỏa thuận khí hậu Paris 2015 kêu gọi nhân loại hạn chế sự nóng lên toàn cầu ở mức dưới 2 độ C. Một báo cáo tiếp theo của các nhà khoa học Liên Hiệp Quốc cho thấy rằng sự ấm lên vượt quá 1,5 độ C sẽ gây ra thảm họa mực nước biển dâng cao, gần như mất hoàn toàn các rạn san hô và gia tăng tần suất lẫn cường độ của các thảm họa thiên nhiên. Nhưng thế giới khó có thể đạt được một trong hai mục tiêu đó. Hầu hết các quốc gia đã không giảm phát thải khí nhà kính gần đủ để đạt được các mục tiêu đặt ra trong thỏa thuận Paris. Chuyển sang một thông tin về Covid-19, Sở Y tế Công cộng quận Los Angeles, Mỹ trong tuần trước đã yêu cầu người dân đeo khẩu trang trong nhà, ngay cả khi họ đã được tiêm phòng, do sự gia tăng các trường hợp nhiễm coronavirus từ tháng 5 đến tháng 6. Các quan chức y tế của quận cho biết biến thể Delta lần đầu tiên được phát hiện ở Ấn Độ đang nhanh chóng lây lan trên toàn bộ dân số chưa được tiêm chủng của quận Los Angeles. Không những vậy, lưu ý cũng được đưa ra rằng các ca bệnh trong quận đã tăng gấp đôi và số ca nhập viện tăng 30%. Hiện tại, khoảng 51% cư dân trong quận Los Angeles của Mỹ đã được tiêm chủng đầy đủ. Giám đốc Y tế Công cộng quận Los Angeles, Barbara Ferrer, chỉ ra rằng mặc dù vaccine có hiệu quả cao nhưng ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy một số ít các cá nhân dẫu đã được tiêm chủng đầy đủ vẫn có thể bị nhiễm biến thể Delta và có thể lây nhiễm cho người khác. Sự gia tăng các trường hợp mắc bệnh khiến nhiều người đặt câu hỏi liệu vaccine có thể bảo vệ chống lại các biến thể hay không. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 5 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.